made virtue out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Discern the wonderful Dharma to teach us how to be suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng đến đại cơ song truyền vì hư phạm tôi có nhau thiết chúng sinh tình chuyên yêu pháp luôn nhau đạo như ái yêu sanh tử khổ đau tâm chứng ô sinh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye, Ola Hari Samyo Samputo Xie. Namo Saranto Suche Doye, Ola Hari Samyo Samputo Xie. Namo Tadatha Toya Daya Haradade Tam Tamo Datoa. Namo Tadatha. The unsurpassed, deep, profound, such a wonderful Dharma, in 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual being. Vô thường thần thần lý diệu pháp bất thiên vạn kiếp năm tao môn ngã nhiên kiến quan đắc thọ trình nguyện giải như lai chân thật hiện. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Ngộ Xuyên Hoa, Venerable Ngộ Bhikshuni, Venerable all Venerable advisors and Mitoko. Chư Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, thưa Thiên Hoa, thưa Sư Cô, thưa quý vị trí thức. Okay, we are continuing with the lecture on Earth Store Sutra. We're on slide 142, số 142. Did I 42 141? Did I miss anything? Is it 43? No, 40. Let's see, 41. Did we talk about this or not? No. Not yet. Okay, we're on 141. Sorry, folks. Okay, cầm 41. We're in a section of the sutra where it is still describing the assembly, the beings who would come and listen to the Buddhist lecture. Cái này vẫn mô tả cái đại chúng là những cái quỷ thần, những cái Bồ Tát, những cái A La Hán mà từ phương xa bay tuốt về cái cung trời Đao Lợi để mà nghe Phật giảng kinh Địa Tạng này. So all these beings here have come from quite a ways. They came from very, very far, from different worlds even, to come to the Triascriptia heaven to listen to this lecture.
to listen to the Buddha lecture on this sutra. Okay? So today it's about sickness spreading ghost skin, chúa quỷ gây bệnh tật. This guy here is pretty nasty. He's responsible for spreading diseases and epidemics. Chỉ một ra bừa bãi truyền bệnh, mấy cái bệnh truyền nhiễm từ chúa quỷ nó tạo ra. For example, there's something called the Putana. Như có cái Phú Đà Na, specialized in some kind of disease called hot sickness. Chuyên môn truyền những cái bệnh nóng. Bây giờ bên đông y có nói bệnh nóng bên này. Ví dụ như vậy. Thì cái loại bệnh nóng là cái loại bệnh tụ quỷ là chuyên môn truyền. So this sutra in the sutra actually documents this fact. Cái kinh nói trước kinh của Văn Tù Bảo Tạng Đà La Ni Kinh says that after the Buddha enters Nirvana, the evil dharma multiply. Sau khi mà vận nhập và niết bàn thì những cái ác pháp nó thịnh hành, rất là thịnh hành. Cái thời đó là cái thời mà dân chúng thấy cái gì mà tà, thấy gì mà ác thì thích, thấy gì mà thì nén. So during that time, after like this is our time, where the evil dharma multiply. That means that in this day and age, when people hear of deviant dharma, the evil dharma, they love it. They love to come and learn and they want to find out more about it. When they hear of good dharma, they say, that's boring. It's not worth it. Mấy cái chánh pháp, mấy cái pháp tốt thì không ai thích tới nghe hết. So today we have a young baby-faced lady here come to the audience. Hopefully it's not the evil dharmas. Ngày hôm nay có một người mới vào đó, lần đầu tiên tới đây, hy vọng cái đó phải tới đây muốn học mấy cái ác pháp. Nếu học ác pháp thì không có gì mà dạy đâu. Okay, during this time there is proliferation of disasters. Okay, thời buổi này là những cái tai nạn xảy nhiều. You heard of Katrina, you heard of the tsunami. Okay, chẳng như trước có bão lụt hoặc là cái sóng thần. Very prevalent, and that's a signal that very powerful evil ghosts are coming into the world. That's a manifestation, proof right there. The evil forces, Darth Vader is here. Okay, cái đó những cái thiên tai chứng minh cho thấy là sau những cái thiên tai, đứng sau những thiên tai đó là có những cái đại ác, quỷ ác nó được tạo, nên là có thấy nó dám tới. Okay, they dare to come here and manifest themselves. Tụi nó dám tới được. Think about it. Okay? They feel comfortable coming here and showing off. Dám tới, dám về, những cậu thầy, bảo của em, sao gửi đấy, follow me. Okay? Question? Yes. Is that only disasters that are like a world disaster, or is it also a people disaster also? Comes in different sizes, different shapes. Like the pandemic that's going on now, the flu and this swine flu, is that? Swine flu, AIDS, all those. Yeah. Okay. Incurable disease. This goes. Cái đó là vậy mình gọi chỉ thiên tai thiên nhiên thôi, là chỉ về những cái hòa của con người, đủ hết mùi thiên nhiên mùi con người, như những bệnh nặng mình chịu được và cho nên. Okay. Any other questions?
the disaster, is it people's karma that attracts the disaster, or they attract the ghost to create the disaster? Good question. See? Somebody's listening. Hỏi là tụi nó tại vì sao tụi nó tới, là tại vì tự nhiên nó xảy ra tới, là tại vì mình kéo tụi nó tới. What do you think? Thì nghĩ sao? You asking us? Yes. What do you think? I think something I do have an answer. Well, I think that people have such bad karma now that there's a lack of virtue that allows the evil forces to enter the world. There's not a strong enough. You really believe that? Yeah, I do believe it. You doomsday kind of guy? No, I don't. No. I just think that I don't think it's the end is upon us. I don't think the end is near, but I think there'll be all kinds of disasters and things. Ông này nói, you don't believe it? I think they come anyway. They come anyway? I have a dissenter here. You see that? Big Mama disagrees. Yeah, okay, it's an opinion. What do you think? Go back down so quick. Take a stand and say, no, you're wrong. I think it's both. It's a karma and inviting ghosts both. Because ghosts come from people, and the ghosts need to become people. Middle way. Now we have middle way. It's me. No, it's me. And middle way. Both of you. You see, this is why. I go through all of it. Nghe tôi hiểu không? Nghĩa là hiện nay hiểu là cái ông bị ông nói là tại vì mình làm bậy, mình làm bậy, mình tạo nghiệp, thành nó lớn. Cái bà chân dài bà nói là không, nó tới, nó tự động nó tới, không cần tạo nó tới. Cái ông đệ tử tiến hóa thì nó là cả hai đúng hết. Yes. It's the Dharma ending stage also. Yes, so it comes natural. So you with long legs? You wear chicks, stand together, they stick together. You're all right. He's right. Okay, but he's more right than the two of you. Yes. Primarily, it's because of us. Right. Not only because of the times, okay, but it's because of us that they have come there. Tại vì phần chính, ba người lớn, phần chính, cái phần tụ quỷ nó lớn, phần lớn tụ quỷ, ma quỷ nó tới, phần lớn nhất là tại vì mình kêu tụi mình. Yeah, here. Okay, let me take the other case, long legs position, when she says that if they come naturally, it is true. They do come naturally because they have nothing else to do. They have some leisure time. Một phần mà cái phần mình nói là nó tự nhiên nó tới là đúng. Là tại sao? Tụi nó cái tính tụi nó là quấy, chuyên môn đi phá. Thành nó rảnh có chuyện làm nó đi chơi nó tới nó phá cái gì được. So it's natural, okay? But that is not so bad. The worst one is that when we invite them over, you see, they have some free time. They loaf around. But then they pay attention and say, sounds like fun over here. Much more fun. So more of them come this way. For that reason. Got that? They are drawn here, folks. So Randy is right in the sense that it's a combination of events, okay, both naturally and as well as being invited. But primarily it's because we invite them. You believe that? Thì phần chính là tại
mình mời nó tới, mình khuyến nó tới. You believe it or not? So evil attracts evil? That's right. That's right. That's why you don't want to hang around anybody I give you an analogy. who likes to attract each other. If we close all our doors in this Buddha hall, how can anyone else enter? Ví dụ nếu đóng hết cửa cái Phật điện xong vào, can't come in. Yeah. Did you say that even though this is the Dharma ending age, because you cultivate and your mind is sincere, that you can make it become the proper Dharma age? Yeah. So it's not fixed, basically. You can turn to it. Well, they come here, but then they find out that We're no fun. yeah, we're no fun. So they don't linger around that long. They go somewhere else. So, người ta nói gì chứ cũng buổi thầy giảng rồi tránh tránh pháp không phải là tụi nó không tới, tụi nó tới nhưng nó hổ, nó tới nó ở đâu. Okay. Any other questions? Any other comments? Randy, could you repeat your questions or statement again? Repeat your statement. I just said that you mentioned before that even though this is the Dharma ending age, but because of proper cultivation and proper mindfulness, then you can turn it around, you can become proper Dharma age. Okay, thank you. Okay. So, Yes. and the Buddha says evil ghosts come in the world in female forms. Is that Wait, right? I'm coming to that. I know that might be of interest to you. Notice how these women guys, they're perfectly happy where they are, where we are. We men want to make further progress, right? Well, why doesn't he have male forms? Coming to that too. We have a request from online people. Yeah. Jack said if anyone asks question, Repeat the question. yes. Okay. Thank you. I remind me to do that. Okay. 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 Because I forget. That's what I thought I would do. And then every time I look at your face, I say, oh. What's fun about repeating the question? Okay, yêu cầu là mình hỏi gì mình nhắc lại câu hỏi để họ nghe cái người về trên bàn shop nghe câu hỏi sao. Okay. So where are we besides women? Sickness, and then after that. Okay. The fact of the matter is that unless you're evil, unless you do evil stuff, the ghosts and demons have no room here in this place. Okay? The analogy is that if all your doors are shut, when you do evil, it's like you open the door and invite the thieves to come in. That's what you do. Do not think that when you break precepts, when you do something bad, it's a bit offensive. That's what you do when you open the door. You think, give you an example. Let's say let's say I see a new face, and so I say, I have this beautiful Dharma. You pay me $3,000, and I teach you the Spirit Land Dharma, and then if it's designed to help save you by the time you die. Okay, so I'm stealing, I'm cheating this new person. Okay, I'm committing an offense. Okay, that's what I'm doing. Open the door. So actually, what happens? I get $3,000. At the same time, the ghosts and spirits come. The demon comes, and what they do?
I get the impact as well. I get impacted as well because they stare no one. Just because I invite them doesn't mean they have any special considerations for me. None whatsoever. Ví dụ đóng cửa, bây giờ tôi nói ví dụ là chẳng hạn như là tôi đi người ta, tôi nói là tôi cúng cho thầy 3.000 đồng này để thầy sẽ cúng dạy cho con chuyện con cái phương pháp gì câu này đặc biệt, chắc chắn sẽ phản sạch. Cái cô này con trẻ biết sợ lập tức dạ để con cúng thêm 3.000 đồng, thì mình cười trong bụng, mình cười nó cà, nó ôi cái nhỏ nó khờ dễ sợ, đáng lẽ mình nó đòi 5.000. So I get mình được thêm tiền, nhưng mình không ngờ rằng khi mình làm như vậy, mình biết nó như vậy, mình được tiền gì, mình không ngờ rằng là mình được mở cửa cho ma quỷ nó tới. Ma quỷ nó tới đây một cái, đâu có nghĩa là nó nhớ cái ơn mình để mời nó tới đó. Nó nhìn mình như mà miếng thịt khác, mà nó cũng làm thịt mình như người khác. Trước sau một công việc bị nó. So it's a matter of time. They don't give you any special consideration. They look at you as a fair game, fair target. You're gonna get in trouble with them as well. So all short games are temporary in nature. Eventually, these guys will give you a lot of trouble. Okay? So do not be stupid and go for short-sighted games and commit offenses. Mình tưởng hơn người ta, khéo hơn người ta để mình cứ tham những cái lời nhỏ mà tạm thời tụi nó mà tới đây là chết. If they're here, you're gonna get in trouble with them because their nature is to cause trouble and cause harm to you. That's their nature. Okay? Đừng tưởng chuyện khơi đấy đi. Tại nó mà tới đây trước sau mình sẽ bị nó hại. One way or the other. Trước sau mình sẽ chống chạy cũng sẽ bị hại. Nó không tha hết. Now they come into a woman's form. This is described in the sutras, folks. This is not my imagination. This is actually in this sutra called the Sutra of Manjushri Jewel Store Sutra. It says it manifests in a female form. Lấy cái tướng của một người đàn bà. Okay? And they spread all kinds of sicknesses with the man. I left out with the man, down here. I left out deliberately with the man because I didn't want to offend the women too much. Kinh nói là trong xuất hiện dùng cái thân của người đàn bà và nó truyền những cái loại bệnh khác nhau với nhiều người đàn ông. That is how they spread the worst kind of sicknesses to this world. Can you think of one right now? Cái đó, cái cấp của nó đang diệt, nó đang phá cái thế giới này. Cái gì có thể nghĩ tới một cái ví dụ được không? Which one comes to mind immediately, folks? AIDS. Think about it. It started as between man and monkey, supposedly, and then man, and then the real killer is between men and women. But it started with a man. Or a monkey. You never know. Well, okay, but it takes a female form for it to spread effectively. That's the key. It's not where it came from. It needs a female form to spread. Let me translate first. Okay.
Mọi người có nhiều thắc mắc là nói là cái bệnh AIDS là từ khỉ hoặc từ đàn ông, nó bắt đầu từ đàn ông, không phải vấn đề đàn ông khỉ là đàn bà không quan trọng, nó muốn truyền cái bệnh này nó phải cần cái thân liền bạn mới truyền, với cái phạm vi nó rộng lắm, có cần cái thân liền. Okay, question. Yeah, I just remember Master Shinwa, he said that the AIDS is caused by the homosexuality in the world, because when you have the Tao is reversed, you don't have yin and yang, it's not balanced. You have yin and yang. It's created by actually humankind. Right. But it needs a female form to spread. Actually, it's a creation of us. We created. Medically, that isn't what it said. Medically, that's not what it said. Yeah. But who do you believe? Can you hear it or read, Danny, or what? Do we need to repeat it? Okay. Sure. Repeat it. So anyway, the comment from our audience is that Master Shinwa, a good reference source, says that AIDS is caused by the homosexuality, because of the yang and yang, excessive yang and yang, okay, men and yang. So you have men doing it, and it causes imbalance in the nature. Okay. Thằng ngài Thiên Hóa ngài nói là cái bệnh AIDS là từ đàn ông, đàn ông đồng tình luyến ái, tại họ làm bậy tại cái dương, mà đừng cái dương nhiều quá thì có cái sự mất thăng bằng của cái tạo hóa, tại cái bệnh này. Okay, any other comments? Yeah, Jack said yang and yang equal to fire and heat in the nature. Âm dương bằng âm với dương là giống như là lửa gọi là hơi nóng trong. Yeah, Jack is an acupuncturist, by the way, herbal acupuncturist. Ông này trong trên San Diego là ông thầy châm cứu. Hey Jack, have you set up your practice yet? Ask him. You just did. And he's typing. He's typing. Rồi cái ông. Working from home, the apartment. Bắt đầu làm đầu chịu bệnh mình. Anyway, yes. I have heard, I don't know, I heard in the Avatamska Sutra, it says the retribution for being homosexual in the next life is that either half the month you'll be male and the other half you'll be female, or you get half of the day you're male and half the other half of the day you become the opposite sex. You go back and forth. Yeah. I just heard that. Yeah, there's different types of retribution, but that's one form of retribution. Nói là so the statement here is that according to the Flower Adornment Sutra, the retribution for being homosexual is that in the future life, you half of the time, half of the month, you are male, and half the other half you're female. You are confused. So it keeps repeating itself. Keeps repeating itself. And there's some people have double organs, or they don't need sexual organs anyway. It's a world I'm not that familiar with. Yeah, cái Pháp Hoa trên Hoa Nghiêm nói cái quả báo của những cái đồng tình luyến ái, cái kiếp sau là một nửa tháng là thích đàn ông, nửa tháng là thích. Okay, anything else? A question, yes. Aren't most things that are of any real significance of power or strength or masses, isn't it usually thought of in a female kind of way, like Mother Earth? And
But Zeus is not. Zeus is male. Or God is male. That's true. So it's not always the case. It's just your personal bias. You prefer women. Well, Katrina is a woman. They go by the Ships are usually named for women. The Condoleezza. You heard of the Condoleezza, don't you? Some kind of Saudi or sheikh decided to name one of the oil transport in the Condoleezza according after Condoleezza Rice. Anyway, why not? Yeah. I prefer women too personally. So I'm with you. Well, I'm just thinking of, there's a lot of significant things that are more female. Oh, like Mother Nature. Or yeah, more female. Are you more attached to your mom or to your dad? Both of them, I wasn't. No preference. Come on, you prefer dad over mom. I And then like see, I like women over men, so it's a natural yin and yang. So anyway, why are we here? Oh yeah, Jack continues saying that he's treating the patients right now, and that patients listen to our lectures. Ah, cool. Good luck. Ông này nó chịu bệnh nhân, bắt bệnh nhân nghe kinh luôn. Jack is something else. For that. Anyway, I skipped them because I want to do more. Any other questions? Yes. Just a thought on Randy's comments. So because in this world we don't see people with half of time male, half of time female. Yeah. Maybe in other world they exist. So does that mean you'll get born into the other world rather than this world? Possibly it could be this world as well. It's not fixed. Okay. Yeah. What goes on in people's private life, we won't. But it's just the idea is that there's a link between why we behave a certain way with the way we behave in the private life. That's the point. Okay. We done with this slide here, number 141. Any other questions? Ai thắc mắc thì về cái phần này nữa không? Okay. 142. Poison gathering ghost king. Chú quỷ trừ độc. This ghost king here is good for us. Ông này ông làm tốt cho mình. He specializes in removing poison from people. Can handle all kinds of poison. Okay. All the poisonous things in this world here, he can handle them all. Okay. And he's actually a transformation body of a bodhisattva. Cái chú quỷ trừ độc này là ông làm bằng việc thiện, ông có thể trừ những cái độc cho nhân loại. Ông có thể mất tất cả những loại độc mà trên cái thế giới này không có thể trừ được hết. Thành ra ông này thiệt ra ông là một vị Bồ Tát quá thật. Question. Kind-hearted ghost king, chú quỷ từ tâm. Another good guy. He leads other ghosts to set mind on body. Người chú quỷ tốt, làm bạn chịu tốt, và chúa để dụ mấy quỷ khác bồ đề tâm. Very kind-hearted, gives joyful happenings to humans. Heart loves and protects living beings. Ông rất là có tâm tư, có cái tư tâm rất là lớn, thích cho những cái việc tốt cho nhân loại và niềm từ mỗi niềm
là rất là yêu và bảo hộ tất cả những chúng sanh. Questions. So these are good ghosts, kings. Đây là những chú quỷ tốt. Blessings and benefit ghost kings. Chú quỷ phước lợi is the ghost king of wealth. Nên là chú quỷ về tài, về của cải. Blessings as versus disaster. Cái phước là ngược lại với cái họa. Benefit as in the name, cái lợi as opposed to loss, lợi ngược lại đó là tổn. And this ghost king is in charge of living beings well. Lo canh những cái chế những cái tài sản của chúng sanh. He pardons people's offenses and gives blessing, took refuge and received precept from the Buddha. Người này tốt lắm, là khi mình phá giới thì thì ông chú quỷ này ông làm tạo, khi mình tạo nghiệp thì ông này tha thứ cho mình và cho mình cái phước. Ông chú quỷ này đã quy và thọ giới với Phật. Okay, questions? Yeah. Is there a lot of infighting going on with among these kings? No. Of different. No, not these kings. Còn mấy ông chú quỷ này, the question is, are there like infighting between these ghost kings? I said no, there's no infighting at all. Cho nên là không có chuyện đấu tranh với mấy cái chú quỷ này. They all are in charge of a particular area. Mỗi người lo một tiền phần khác nhau, không có chuyện mà chung chạm, không có chuyện mà chung chạm. So then follow. So then it's just it's the individual and what that individual is attracting or opening the door to that particular. Not these guys. These guys are actually like the different departments of the government. Okay, these are the police. These are actually department heads of our world. Những cái người này, những cái quỷ này là giống như trưởng phần á. Họ có cái nhiệm vụ để giữ cái ngăn nắp trong trật tự trong xã hội và trong thế giới. Without them, the world would be completely chaotic. So are there names in the Suriname mantra for these kings? Yes. Yeah. These are mentioned in the Suriname mention. That's why they're very influential. Những cái người này thì thường mấy chú quỷ họ toàn được tên trong cái chú năng nghiêm. Yes. I don't know how to word it, but a couple of slides before you mentioned about like the kitchen god. Yes. So if someone was to make offerings to the kitchen god, would they be considered an externalist? No. No. Câu hỏi là, the question is that we mentioned earlier, a couple of slides earlier about a kitchen god where, so the question is, suppose you make an offering in a kitchen god, does it mean you are an externalist? No, you're not an externalist. Câu trả lời là không. It's okay to make offerings to gods, to spirits and ghosts. It's okay. Muốn cúng cho ai thì cúng quỷ, cúng thần thì đâu có sao. Nothing wrong with that. Okay? You're not an externalist because you draw near something. I'll give you an example of what I witnessed. In our world, in my world, in my travels, as in the process of looking for a teacher, when after Master Sri Hoa died, sau khi mà ngài Tiên Hóa này chết thì tôi bơ không có thầy, tôi đi có cái cơ hội đi kiếm cái tàu sư. So I encountered a lot of monks and who wanted to teach me, who wanted to be my teacher. Tôi gặp nhiều người sư muốn thôi tôi làm đệ tử. And I ran into, in my travels, I ran into this particular dharma where the monk says he actually makes offerings to the kitchen god. Cái ông gặp một cái ông thầy này he's visited in Hong Kong,
No Hong Kong woman here today. Oh, she just joined actually. Oh, she's online now. Yeah. Hey, welcome Hong Kong lady. We're speaking of the war. Ở bên Hồng Kông đó, gặp bên Hồng Kông. I went to Hong Kong. This guy here has temples, and people making offerings to temples to him, offer temples to him. He has careers of Xu of Xuan Zhang, of all the big names. Okay, he's something else, and he's doing extremely well. Ông thầy này, ông giàu, có tiền. So he said, stay with me, I teach you my dharma. Ông nói là ở đây tôi chỉ pháp này. What he does is that he makes offerings to the kitchen god. Okay? Ông này là ông cúng chuyên môn cúng cho mấy thần táo, mấy phải là thần táo của ông cúng những thần giữ của. Not only kitchen god, but also the guardian spirits of the temples. That's the insider secret. Okay? Cái này là cái bí mật nghiệp của tôi đó, tôi nói cho người chơi cho vui đó. Tại vì như vậy. Remember, in the context of the spiritual wealth here, trong cái phương diện về Chúa về phước lợi, là những cái của cải, những cái tài sản và có người cúng, có người canh cho mình hết. Ok? Đừng có tưởng bở là để cho nhiều ban của cải nó còn đâu, phải có tụi này nó giữ, được giữ. Nếu phải tới nó phá như ban tiêu luôn, mình cũng tiêu theo nó, hiểu không? Thành ra phải có tụi này giữ. What happened? Do not think that just because you have money, you put the money in the bank, you're safe. Even if you put money in the bank, without these ghost kings, they are not safe at all. They're in charge of guarding our wealth. Whatever is supposed to belong to us, it's there. Okay? They're in charge of that. Okay? It's not the same wealth. The world is not as stupid or simplistic as you think. It's very involved. Without the yin, the yang cannot survive. Cái thế giới nó vui lắm, đâu phải nghĩ là chuyện gì mình thấy trước mắt mình mới tin được không? Tại vì nếu cái quả âm này nó cũng quả dương, có quả âm nó giữ là cũng phiền dễ sợ. Okay? You guys didn't know that, but this is why we spend time to tell you about, to open your eyes a little bit, to see the world is really complicated. Okay? All interconnected. A lot more than you think. Sống mình liên hệ rất là chặt, đừng tưởng nó chẳng gì đâu. So this guy here specializes in making offerings to the kitchen god and all the wealth of guardian spirits. Ông này ông thầy chuyên môn cúng những cái thần táo với những thần quỷ phước lợi. So what happened is that on days where we have Dharma assembly, lúc mà tôi ở vài ngày đó thì ông có mấy cái pháp hội đó, thì tụi tôi phải ra ngoài cổng cúng cho táo thần, cúng cho cổng thần. So we went outside and pay homage and make offerings to the kitchen god and the guardian gods. Okay? We monks bow to them. That's how he made it. He's not the only one. Ông phải là nghĩ làm, tôi gặp nhiều người làm, and they're all successful. You currying favors from these ghosts and spirits. Mình đừng quỳ lì nữa. Đừng quỳ lì. Đem cổ đại cho mình. Hay không? Tu như thế mà biết người ta như vậy, cúng cho nó thôi. Mà sao? See? Now, I said, so what's the point in cultivating? What's the point in working hard, crossing your legs, enduring your leg pain? But for what? All you have to do is, as a level person, make homage, pay homage, and make offering to these guys, and you make it. I just transmit a different dharma for the venerable bhikshunis here, so that they feel more secure in the future. Yes. If you do that, are you attracting those spirits that greedy for the offering?
Those who protect the proper Dharma, they go somewhere else. But they're under the control of these guys. These are hot shots. So you still safe. Thành cái câu hỏi is a very good question by the way. Câu hỏi như vậy đâu, mình không phải mình hấp dẫn mấy cái đứa mà chỉ tham lam thôi. Tự tham lắm tới nó phá những điều. Nó phải theo lời mấy quỷ chúa. What's the problem with that? Decide my being too stupid not to go for the easy way out. Isn't that like kind of dwelling in the expedient and being attached to the expedient rather than getting to the goal? You're no fun. What's the point of living if you're not attached to living? Huh? Oh, no, the comment is that isn't an attachment to all those externals. My reply is, what's the point? What's not being attached? He's being polite. Randy is being polite. He doesn't want to criticize left home people, that monk in particular. That's what he means. Okay? But he's right. Why do you bother shaving your head when you become attached to offerings? To temples? Thì ông này nói như vậy là chấp trước cái ngoại vật. Không có chấp trước ngoại vật thì sống làm có gì vui thú nữa đâu. Mình thức dậy mình ra mình thấy cái chùa bụi chứ nó đẹp, người ta trầm tổ khen nó chào chùa đẹp quá, người chủ chắc là chụp đặc biệt lắm ha. Nếu không chấp trước cái đó thì sống làm gì đâu. Mà tôi nó theo nhưng mà tại ông theo là ông chỉ trích người xuất gia mình vẫn còn chấp trước những cái đồ vật chất như vậy. Cũng lịch sử nó tôi vượt về nó luôn đã xuất gia cạo đồ còn tham cái đồ làm gì, xuất gia làm gì? Why bother becoming a monk or not? You still attached to those things. Go back to their life, make money, go for it, right? Chúng ta hoàn tục tâm tiền xứng, yes. But it isn't necessarily for the left home person's attachment, but for the making it available to those who want to cultivate. It's their excuse. That's an excuse, really? Cái bà mà nói là không phải là vì con không mình ta làm cái đó là cái chùa trên lớn để mà có người khác để có cơ hội cho tu đúng đấy. Tôi nói cái đó chỉ là một cái che cậu thôi. Cái đó chỉ là cái excuse gì ha kia bào chữa thôi. Cái đó bào chữa là cái hành động như vậy thôi. That's a very common excuse for left home people. I want to have a big temple, a lot of money, so that I can help others. Yeah. There's not a purpose? I see bunk. Really? Bunk. I don't believe. Hope lucky for you, you're not left home person. Tôi nói tôi không tin. Nói là tôi có chùa thì lớn, nhiều tiền, cái đẹp. Tôi cho nhiều người, tôi giúp đỡ nhiều người. Tôi không tin. You are spreading the Dharma. That's what you're spreading, you're helping them. Quý vị chỉ truyền pháp tham thôi, không giúp ai nữa. Okay? My master. Đây cô xem qua ông thầy tôi. Đệ tử tới hả? Đói, cho mày đói. Nghèo, cho mày nghèo. They were starving. You starve. You have no money. You stay poor. Let's go to this. No. Okay? Depends on your level.
Low level, you need a big temple with, I can help people, then I can attract more people to lead a whole life and see how good a life we could have. And that's for people who are attached with those things. Có những người tùy cái trình độ của mình, những người đã cần những cái chùa lớn, những cái nhà cửa đẹp, những cái thoải mái để người ta mới có cái sự can đảm, yên tâm cho bỏ cái cảm đồ tu. Đó. Người ta cần như vậy, ta mới có thể tu hành được. Okay. So for that level, yeah, it helps to happen. But that dharma is a dharma of attachments. Cái pháp là cái pháp chấp trước. It's not Mahayana. Don't have pháp đại thừa. Okay? But the DRBA was not telling that of greed. He wanted to spread the Dharma to the Western world. Dạ. Chứ vào cuộc thánh thành thì sao? Họ đâu có tham đâu. They're an exception. But he lived in poverty at first. Yeah. They don't own a thing. None of the monks and nuns don't own a thing. It doesn't belong to them. So you may look at the army has a lot of money. None of it belongs to any monk or nun. None of it. Whereas the big temple you referred to earlier, it's under one monk. One monk. He said, my temple. My disciples. My money. My Ferrari. Okay? Cái khác của bên tụi bên phạm vật chân thành là mặc dù họ nhiều tiền nhưng đều không có người xuất gia nào bên đó đứng tên một cái đồng xu là của cải của họ. Okay. Khác biệt nhiều. Thế còn cái chùa lớn này toàn của cải của một người ta là của tôi, đứng tên tôi, của cải của tôi. No such thing in Vietnam. Big difference. See, one side you understand the Dharma, the other side is this struggle. Bên ta hiểu pháp, bên ta chỉ hiểu pháp. I'm not criticizing anyone. Remember that. I'm not promoting anyone. I'm just saying it depends on where you are in cultivation. Nothing wrong with that. You need, for you to get to the DRBA level, you need to start slow somewhere before you progress. Okay? So don't take me wrong. I'm not knocking anyone. I'm not saying that this is inferior. It's just this is where they are. Okay? It's a natural progression. Cái là tôi không chỉ trích ai. Cái trình độ mình tu lên sức mình không. Thì cái độ mà từ nó thấp những bò lên mình bắt đầu từ đụng cái bay lên trời đó. It takes time to soar with eagles. Okay? Next. Do you know that recently, last week, the DRBA and City 10,000 Buddhists had a fire in the rebirth? The question, the comment. Let me repeat that because that's interesting. The comment is that recently the City 10,000 Buddhists had a fire in the rebirth hall. Là lần gần đây có cái bảng sân đường là bảng thành bị cháy. And I saw one of the machines a couple of weeks ago, and I said, "Oh, it must be the ghost causing the fire." She said, "No." He said, "One of the left-wing people looked into it and said because among the left-wing people there's too much fighting, and the fighting caused the fire. So it's a manifestation of the karma." So let me repeat that. Okay. So he met with Bhikshuni and asked, is it what's it again? I said I thought it was maybe the ghost caused the fire. Oh, they said, Granny he said did the ghost cause the fire? And the Bhikshuni said, no, one of the left-home person used his or her spiritual power, looked into that, and found out that if the fire was because one of the left-home person has a bad temper and he's always fighting. So that's a retribution. Thì ông mới hỏi cái người ni đó, hỏi là chắc là cái lửa là do tụi ma tụi nó tạo ra. Thì người ta trả lời không có một người xuất gia, thầy cô nó xuất gia nó dùng thần thông
Thì vâng là của tôi thêm mà nhìn quán thấy rằng là cái này là do tại một người xuất gia rất là nóng tính, thích tranh tạo. Must be some level person, right? Because I used to like to fight, but there's no fire when I was there. Tôi chắc người này là cao cấp lắm nha. Hồi tôi ở đó tôi thích đấu tranh lắm, sau hồi đó không có cháy nữa. Questions, comment. Next. Great love and respect Ghost King. Chúa quỷ rất yêu kính. Rất yêu kính. The typo somewhere. Okay, let me take it out. Die. That's fine. Okay. Sorry. I have a typo here, folks. In slide number 144. Okay. There's a Vietnamese typo here that I need to make a correction to. Because it says here, very, but actually it should be different because we cannot be too liberal with these translations. The Vietnamese translation tend to be more liberal than it should be. So, okay. Okay, sorry folks. I need to do this because I'm very forgetful. If I don't do it now, I never do it. Okay, got that. We are at slide number 144. Okay, sorry folks. We are back. I'm back with you again. Okay. This great love and respect Ghost King here loves and protects cultivators who maintain precepts bound the Buddhas and Earth Sutras. Ái hộ những cái người tu mà họ giữ giới, lại Phật, lễ Phật và tụng kinh. Encourage people to continue to practice good, khuyến khích những người hành thiện. And very interesting thing here because that's his dharma. Cái pháp của cái người chú quỷ là như vậy. Okay? So the sutra records has a note on this type of dharma. Cái kinh nó giảng về cái quả của những người tu pháp. What happened is that when you cultivate this dharma, khi mình tu pháp này, then all the eightfold division immortals, thì những cái thiên long bát bộ và những cái người sống tiên, tạo tiên ông, upon meeting this cultivator, respectfully bow, join palms, and say, "Really, really," make praises. Greatly kind, compassionate one, having pity and being mindful of sentient beings. Đó, khi mà những cái tiên long bát bộ và những cái tiên ông ấy, mà khi mà gặp những người tu pháp này, chào những quỷ này, là lập tức là lại đảnh lễ ngay lập tức, xong rồi chắp tay tán thán, nói: "Ô thiện hay, đại từ, đại bi, và thương hại và ý niệm cho tất cả chúng sanh." Okay, that's what happens. So suppose you follow this particular Dharma door, you practice loving, protecting the cultivators, and practice people to encourage people to do good. Wherever you go, you see all these ghosts and people bowing left and right. You know,
all over. You have your own fans, you have your own groupies. Because it invokes that kind of respect and admiration from you. That's how meritorious it is. Cái pháp hay đó là phải kiêm tu pháp này được cái cảm ứng từ bên phía âm, nó tôn trọng, kính trọng, dễ sợ. Okay? Of course, can't sell tickets, can't brag about it, can't write home about it because no one knows about it. And none of you guys would believe it anyway. Okay? Chả có lợi nữa, tại vì biết thì thôi chứ còn không có làm cái gì. Okay. Questions? So above a list of just a short list of ghost leaders with where the different names, whether good or evil names, actually reflect the dharmas. Okay. Trước đó là chỉ những cái chú quỷ thì họ sát họ hoặc là tốt hoặc là ác. Cái tên của họ bảo hiểm được cái thể hiện được cái pháp của họ. Okay. They actually great bodhisattvas practicing two kinds of dharma doors, either the gathering dharma door or the subduing dharma door. That's the truth. Thiệt ra là những cái chú quỷ này, tất cả những chú quỷ này đều là hóa thân Bồ Tát đang tu hai cái pháp, một cái pháp hoặc là nhiếp hoặc là thâu hút người ta này, nhiếp hoặc là thâu hút, hoặc là triết có nghĩa là trì, là khúc rung rung cực, okay, sờ trong cái lòng bề. Okay, so gathering means that you are drawing them over to your side, okay, control them to do things. Or the other is subduing, that you frighten them into submission and stop them from refrain them from doing evil. That's what they do underneath. Okay? And they all use ghosting form to arrive to listen to Dharma. And the thing here is not to be attacked because you account of good or bad ghost depending on when your prior karma is ripened. Thì họ dùng cái thể, cái tướng của chú quỷ để mà tới mà nghe giảng pháp, nghe pháp. Thì thường những cái chúng sanh gặp những cái quỷ tốt hay là xấu là tùy cái tiền nghiệp mình nó chính. Tiền nghiệp tốt thì gặp chuyện tốt, tiền nghiệp xấu thì sẽ gặp chuyện xấu. Any questions? How much it help? At that time, Shakyamuni Buddha said to the great being, the Dharma Prince, Bodhisattva Manjushri, as you contemplate these Buddhas, Bodhisattvas, gods, dragons, ghosts, and spirits from this and other worlds, who are now assembled in the Traya Strimsha heaven, do you know their number? Lúc bây giờ Phật Thích Ca Mâu Ni bảo Hoàng Thù sư lợi Pháp Tương Tự Bồ Tát Ma Ha Tát rằng ông hãy quan sát các đức Phật Đà và Đại Bồ Tát cùng Thiên Long Thủy Thần ở thế giới này hay thế giới khác, ở quốc độ này hay quốc độ khác, hiện đến tụ tập tại Đao Lợi Thiên Cung đây, có ai biết được hay không? Số lượng. Okay. Có ai biết được hay không? Số lượng. Okay. Manjushri, kinh đơn giản về cái ngài Văn Thù Sư Lợi. Manjushri is Sanskrit for wonderful virtue. Tiếng Phạn có nghĩa là nhiều đức,
Why is it called wonderful virtue? Because he understands and sees the three virtues and the Buddha nature. Liễu kiến được cái tam đức và Phật tính. Okay. The three virtues we explain it later. Okay. Anyway, he understands virtue and it's all the Buddha nature. Mình sẽ giảng về cái tam đức sau. The particular it's called wonderful virtue because it does not indulge, and his principle. Giữ đức là tại đức là tại vì là không có túng, không phóng túng và không và vô vọng, không vậy vậy. He's also a pure youth. Đây là một cái đồng tử. He entered the certified the true and permanent. Đã nhập được và chứng được cái chân và cái trường. He has no attachments like youth. Vô trước giống như người còn trẻ. Slide number 149. Okay. Questions? That's Manjushri. Okay. Manjushri also means wonderful auspiciousness. Cũng có nghĩa là trên Phạn của nó nghĩa khác là nhiều cát tường, cát là hên, may mắn. He attained Buddhahood a long time ago. Called Superior Venerable Dragon Seed King. Đã thành quả Phật lâu rồi, gọi là Long Chủng Thường Tôn Vương Phật. Now this is a kind of interesting the trademark mà cái phần tiết này, cái phần rất là đặc sắc của Đại Thừa. He manifests the small and conceal the great, là ẩn đại thì tiểu. Okay, only Mahayana will see this everywhere. Okay, and he reverse rise the compassion. That's đạo giá tự hành. Có nghĩa là gì? What does it mean? Manifest is small and conceal the great. Ngài biết là cái ẩn đại thì thiểu nghĩa là gì? Anyone? Yes? Is it like, say in this world, there are like people doesn't have that much blessings, things like that. So if they're like great bodhisattvas, they blending. So it seems like it's just a normal person who doesn't have a lot of blessings, but the person actually has a lot of blessings and virtues. Giấu là tại vì that's one reason. Đó là tại sao giấu như vậy, tại vì người kia người ta cũng đủ phước mà that's one important reason right there. Một lý do rất quan trọng là tại vì họ phước của họ phải hiện ra cái này xoàn cái gì dở để những người mà không đủ phước ta thấy là không có sợ, thấy quá xa rồi, cái gì quá xa rồi mình dám tới, right? Thành vì họ phải cần phải giấu cái lớn mà phải thể hiện cái nhỏ. Yes. The manifest small is like blending in, don't make the stuff too big, and then conceal the great, conceal their awakenings, to teach and transform gradually and slowly. The repeat the same is that you can conceal the great so that you manifest the small so that you can incrementally teach them. Okay, because you have the capacity to take them quite a ways. Okay, is that also along that line? Một phần là tại vì mình thể hiện cái nhỏ thì mình bắt đầu dẫn người ta đi, dẫn người ta sai, nhắc có thể dẫn người ta rất xa, ta yên tâm để đi mình. Okay. Bodhisattvas, Mahasattvas.
are all over. Những người Bồ Tát, cái đại Bồ Tát nó khắp hết. Everywhere you go, they're everywhere. Okay. And họ khắp hết. The only problem you can't recognize. Mình nhìn ra họ không được. They all over the place. There's no way for us to recognize them. That's how they can have the peace and the ability not be distracted by all the groupings. Chúng ta nhận được mình cũng được, thành là họ mới có cơ hội, họ mới phát họ. Okay. They only manifest at the right time, at the right level to help you. Okay. And then they disappear. Okay. Họ hay hiện ra lúc mình cần mình giúp, họ hiện ra giúp xong rồi họ đi. Họ giấu hết. Chỉ thấy mình thấy đủ để mình được giúp thôi. And that requires what? An act of faith first. Okay. Bây giờ cần gì? Cần cái tín tâm, dạy cái tín tâm. Okay. Because you cannot see them, therefore it cannot be attached. You cannot see them for who they really are. You cannot be attached to their help. Tại vì mình không thấy được các ngài cái đại thể của các ngài là khi ta giúp mình rồi, ngài giúp mình rồi, mình không thể nào chấp trước vào cái giúp đỡ của ngài, không chấp trước mình. And this is a subtlety Mahayana. Cái này là cái này tức là vi tế về cái đại thừa. Tại sao? Tại đại thừa khi người ta dạy mình, để Phật Bồ Tát dạy mình không để mình gửi cho mình không bị chấp trước mới dạy mới giúp. Còn nếu giúp mà để chấp trước là mình giúp người ta kẹt. This is the quintessential approach in Mahayana in helping living beings. When Mahayana to help living beings is nothing for them to be attached to. That's the ultimate kind of help. Because once the help is gone, vanish. Can't see, don't know you've been helped. Okay. Yeah. You say bodhisattvas manifest and you can't see them at all. Coming from the spiritual world, you're saying that they're walking around. They walk around. As people. As people. They just show up and help you when you need it. Yes. And then they're gone. They show up like a person. They're Mahasattva. They show up as a person, so like you and me. But are they talk to you, and then they say, oh, by the way, there's no need to you to be depressed. You don't need you to beat on your son. You don't need. Next time your son misbehaves, I tell you what, you put your palms together and say, I'm sorry, I apologize. Try it. Instead of beating your son, try scolding him, you put your palms together and say, I'm sorry. Okay? So they give you a solution, and then they disappear. That's the ultimate form of help, folks. Okay? Whereas you go, let's say, any shrink in the audience, ai làm thầy tâm lý học ở đây. You go to a shrink, for you to help them, for them to help you, you have to pay. You have to show something for people to pay for it, right? Yeah. So it's attachment from both ends. The attachment of money, they feel bad about spending money on the help. And then once you got the help, they wonder what's worth the money. Okay? So it's that from before you start, after you start, and goes on afterwards. You see the kind of help you're getting? Whereas Bodhisattvas come to you and say, hey, by the way, this is one way you can fix it. Try it. Let's go. No tricks.
And it makes you wonder, say, wait, why do you bow to my son? Think about it and see why. Bow a few times and see what happens. Okay? Questions? Are they possessing, their spirit possessing a living being? And that's what's appearing and then disappearing? Or is it an actual Living being. Actual person. It's an actual living being that appears and disappears. Cái đó là họ, cái nào là sao giúp họ biến ra con người, biến ra một cái chúng sanh để giúp mình luôn. Okay, it's called spiritual power. Đó là thần thông. Nó gọi là đại Bồ Tát. Có những thần thông như vậy. Ha. Khi mà họ thiền thần thông, mình không biết là thần thông rồi. Chứ còn những tụi bà láp á, nó cái siêu rồi nó khoe. Thấy tôi giỏi không? Cúng tiền đi. Theo đâu đi. Còn đại Bồ Tát, thần thông mình hiện ra mình thấy, mình biết. Nó gọi là thiệt. So I tell him, I say that you know the true Mahasattvas, they have so many spiritual powers, so inconceivable. They manifest things and make things appear, disappear at will. Okay, and when they do that, we have no clues. We don't know. Whereas compared to a guy who has little spiritual power, he open his eyes and I can see a little bit, like I can see a ghost, and say, hey, see how great I am. I have spiritual powers. Follow me, trust me, and give me a lot of money. Sign over your house. I save your life. See, all those are facts. It's all for show. True Bodhisattvas, true Mahasattvas, can't see it. It's no truth. It's not meant to be seen. True spirit powers are not meant to be seen, not meant to be flaunted. Cái thần thông, người thần thông thiệt, đại thần thông, mà không phải để mình thấy, không phải để mình để cho mình không phục người ta, để giúp đời giúp người. Okay? And reverse rise the compassionate vessel. It means cái đạo giả tu hạ có nghĩa là gì? Là những người này á, người ta giải thoát. It means that these guys have obtained liberation, folks. They have transcended suffering. Những người này đã giải thoát rồi, hết khổ rồi, nhiều đi ngược lại cái biển khổ. So reverse right meaning that you reverse what it means is that these guys have crossed over the sea of suffering. This is Mahayana terminology, so the ocean a little bit. Okay. Cái này là cái danh từ của Đại Thừa đó, là cái Đại Thừa này là mình vượt cái biển khổ để mình giải thoát, gọi là giác ngộ. Mình vượt qua cái biển khổ gọi là giác ngộ. So when you cross over the sea of suffering, that's called enlightenment. Once you become enlightened, you are beyond the suffering. You have ended in suffering. Mà khi mình giác ngộ, mình dứt cái khổ này, đoạn khổ này. But then what you do is, instead of sitting there enjoying your liberation, your freedom, they choose to go back, cross back the sea, reverse cross the sea of suffering. Thay vì mấy ngày ngồi đó để hưởng sướng, thì ngài đi ngược lại, đi xuyên qua lại cái biển khổ để trở lại cái chỗ mình, thế gian của mình để cứu khổ. Okay, so they go back, they cross the sea of suffering again to go back where it's all a lot of suffering out to help us to remove our suffering. Okay, and that's the function of great compassion. Cái đó là gì? Alright? Questions? Only Mahayana folks. Đó chỉ trong Đại Thừa mới có.
Và vì vậy đó thì đó là tác đại thừa. That's Mahayana Dharma right there. Manjushri is foremost in wisdom of seeing the Buddha nature. Ông này là ngài kiến Phật trí tín huệ. Ngài là đệ nhất. He teaches, his function is to teach all bodhisattvas and causing them to bring forth the Bodhi mind and understand and see the Buddha nature. That's why he's also referred to as great wisdom Manjushri Bodhisattva. Là ngài dạy Đại Bồ Tát này, ngài Ma Tát này dạy những cái Bồ Tát khác, dạy Bồ Tát này và giúp cho họ phát Bồ Đề tâm và hiểu kiến được cái Phật tánh. Bởi vậy được gọi là đại trí văn thù. Okay. In actuality, he's really not a Mahasattva. He's a Shakyamuni Buddha's Grand Master. Sư tổ của ngài Thích Ca. Anyway, if you want the details, we can post it on the net as to the structure of. Actually, he's a teacher of Shakyamuni. He's a teacher of Shakyamuni Buddha's teacher. That's his level. Cái vị trí ông là thầy của Thích Ca Mâu Ni. He's that big. He's that high up there. Okay. Buddha has a big Buddha and small Buddha as well. Có Phật lớn và nhỏ. It's no different. No big or no small. So the Grand Master doesn't really matter. Doesn't matter, but actually it shows that the degrees of difficulty. For Shakyamuni Buddha to become a Buddha, it's very hard for him. It took a long time. Oh. Okay. And before that, his teacher has to become a Buddha before his teacher can teach Shakyamuni Buddha to become a Buddha. So his teacher has to go through a hard time, a long time as well, a lot of hardship. And then his teacher's teacher, same thing. So it's a long time. Okay, long time ago. So he's such a big shot a long time ago, and yet he manifests as a small time Mahasattva as Shakyamuni Buddha's disciple. Nên về phần lớn phần nhỏ thì thực ra cái này cái ý nghĩa sư tổ gì có nghĩa là ngài Thích Ca Mâu Ni muốn thành Phật là tu trì đi không phải thành Phật. Rồi cái người thầy của Thích Ca Mâu Ni mà dạy Thích Ca Mâu Ni thành Phật đó, đã thành Phật rồi mới dạy Thích Ca Mâu Ni thành Phật. Okay? Là còn khó khăn hơn nữa, một tầng khó khăn nữa. Rồi người thầy của ngài Thích Ca Mâu Ni phải thành Phật rồi mới dạy người thầy kia thành Phật. Cái tầng thứ nhì luôn nữa. Thành nói sư tổ là không phải có nghĩa là cái vị trí, mà có nghĩa là người ta đã thành Phật lâu như vậy, là khó khăn là xa như vậy, địa vị cao như vậy, mà Phật vẫn còn thể hiện giả dạng là một người đại Bồ Tát thôi, làm đệ tử của Thích Ca Mâu Ni. Mấy ông nhận như vậy. Okay? Questions, comments? He is among Dharma princes, all virtues. Tại sao gọi là Pháp Vương Tử? Why is it called Dharma princes? Because of all among the Dharma princes, no one's virtue is matches with that of Manjushri. Tại vì ở trong những cái Pháp Vương Tử thì đức đó, the văn thù sư lợi là đệ nhất. And in particular in all sutras, all Buddhist sutras, trong những kinh Phật, the leader of the Bodhisattva assembly is Manjushri. Trong những kinh Phật, những cái người mà thủ lãnh, những Bồ Tát là thủ lãnh của tất cả đại Bồ Tát là ngài Văn Thù Sư. Cái đó là cái nhiệm vụ của ngài. That's his function. Yes. Thank you.
Okay. Any questions, comments? Slide number 152. Manjushri said to the Buddha, "We're honored one. Even if I were to measure and reckon with my spiritual penetration for 1,000 aeons, I would not be able to calculate it." Văn thù sư lời thưa: Bạch Đức Thế Tôn, đem thần lực của con mà tính đến ngàn kiếp đi nữa cũng không thể biết được. On slide number 154 now, Vietnamese. This is where you have to be not taken literally. Lúc mà mình không nên chấp trước quá, because the Dharma is not fixed. Sometimes they say they know, sometimes they don't. Nhiều khi mấy ngài nói này là biết, mấy ngài nói là biết. Tùy để tạo cái nhân duyên. It's all experience to move to set up a situation for the next to stage the next step để mà suy soạn để cái bài học sau thôi. Okay. But the question that needs to be addressed here, nhưng để cái phần mình phải giải quyết là if their number, the count is incalculable, then how can this heavenly palace accommodate? Phần mình giải quyết là nếu như cái số mình ngay ngày lên một ngày đạo Bồ Tát, một Bồ Tát đếm không dùng cái thần thông mà đếm được, thì cái số nó vô số lượng như vậy thì làm sao một cái thiên cung có thể thiếu họ được, chứa đựng họ được. This is another aspect of Mahayana. You need to be aware of. Cái đây là cái khác của cái đại thừa này. Because the reason that all these beings can exist in the same plane because they are non-mutually obstructive. Họ có thể chung lại trong cái thiên cung tại vì họ cũng không thiếu ngại nhau. Can you think about that? An existence where you don't obstruct others. That's the state. Right now where you sit, no one else can sit on you unless they hurt you. Right? Cause you a lot of discomfort, especially when sitting on your legs. Bây giờ quý vị ngồi đó, có người ngồi đến chân người ta, còn mình đau, có gì ở đây tại sao? Because you're mutually obstructing. Okay? Because of our limitation, because of our lack of wisdom. Therefore, we tend to be obstructed. When you reach the state of their level of wisdom, they're no longer obstructed. Mình kẹt, mình còn tạo chướng ngại cho mình và cho người khác. Because our limitation, we obstruct ourselves as well as others. They don't have that kind of obstruction. They don't have those kind of limitations. Therefore, they don't create obstructions for themselves nor for others. Thành mình kẹt, mình tạo chướng ngại cho mình và tạo chướng ngại cho người khác. Okay? And the second reason is that to show you that to indicate that the Buddhas and Earth Store Bodhisattvas' spiritual powers are really, really inconceivable. Okay. And cho nó biết là thần thông của Phật ngài bị tại Bồ Tát kinh hoàng, bất khả tư nghị. Okay. The Buddha told Manjushri, "As I regard them with my Buddha eye, the number still cannot be exhausted. Throughout many aeons, all these beings have been taken across, are being taken across, will be taken across, have been brought to accomplishment, are being brought to accomplishment, or will be brought to accomplishment by Earth Store Bodhisattva." Đức Thế Tôn dạy Văn Thù, Như Lai lấy Phật nhãn mà quán cũng vẫn không cùng tận được số lượng ấy. Ấy toàn do Địa Tạng Bồ Tát từ xa xưa kiếp đến nay đã hóa độ, đang hóa độ và sẽ hóa độ, đã thành tựu, đang thành tựu và sẽ thành tựu.
Text here refers to the spiritual eye. Nói về cái slide number 159, spiritual eye, the five spiritual eyes, the five eyes. Cái ngũ nhãn đó. Okay. So as you cultivate, you will be able to activate these five kinds of spiritual eyes. It seems too bad your dad is not here today. That's what he wants to know more about. Tại khi mình tu là ngày tu thì từ từ từng ngày những cái ngũ nhãn này từng ngày nó mới độ thành hoạt động. Okay. Basically, folks, these five eyes are inherent in you. You have them already. You just don't know how to use them. Okay, it's not like you're gonna something new happens to you. No, you have. It's inherent in your nature already. You're fully capable, fully endowed. You just don't know how to use it. You don't have access to it. It's just like it's in your memory banks. You just have to find a way to connect to it before you can retrieve it. Cái thần thông không có gì lạ, thần thông mình có sẵn, tại mình không biết xài. Giống như trong cái điện não mình có hard drive, cái disk nó có chứa hết tất cả những cái chi tiết trong đó. Mình chỉ cần vào cái hạt ra kéo ra là có này, mình vào không được. Okay, that's the nature of spiritual penetration. Yes. Well, how do you connect to them? By cultivating. Meditation, reciting Buddha's name, listening to Sutra lectures, and so on. Okay. I tell you one easy way. Would you like to know one easy way? Sure. Ông hỏi làm sao mà có mấy thần thông này, sao mà lắp được vào mấy thần thông này? Người nói là tu mà thiền, niệm Phật, tụng kinh, nghe nhạc kinh. Tôi hỏi ông là ông có muốn biết cách mở thần thông dễ nhất không? Very easy. Okay. This happened to one of the nun disciple of Venerable Shen Hoa. Cái này là một sư cô đệ tử của Ngài Thiên Hóa. Her name is usually real famous. Có bà sư cô nổi tiếng. Her name is Hận Tao. You heard of her? Bà sư cô Hận Đạo. Sư cô là nổi tiếng. She's known. She's famous. She's usually famous because she was before she became a nun. She was a celebrity in Hong Kong. Sư cô là trước khi mà xuất gia, sư cô là nữ minh tinh ở Hồng Kông, ở Hương Cảng. She got bored one day, so her friend told her to go visit the city of 10,000 Buddhas. Thì ngày kia thì có cái người nữ minh tinh này buồn tình, người bạn mới rủ đi tới chơi vào thành chơi. Thì tới đó chơi thôi, just showed up because nothing else to do. Thì chơi vậy thôi. Cái người bạn mới nói, ngày nay Ngài Thiên Hóa đó, tới đỉnh lễ này. So her friend said, oh, by the way, today the Venerable Master Shen Hoa is here, so let's go and pay our respects. And okay, I heard a lot about this guy. So hai người bạn dẫn nhau tới cái đỉnh lễ. So she went and bowed to the Venerable Shen Hoa. Sư cô mới tới đó. Sư cô mới đảnh lễ Ngài Thiên Hóa. Xong nói chuyện Ngài Thiên Hóa xong đi ra. So she talked to him for a few minutes, and then she left. Okay. And then not long after that, she left the home life. Sau đó sư cô không lâu sư cô xuất gia. Tại sao vậy? Sư cô về sư cô kể là after about sau khi tôi đảnh lễ Ngài một cái, tôi nhìn Ngài, lúc đó nhìn Ngài, I saw his arm, his flesh arm becoming golden arm. Thấy cánh tay thừa của Ngài bỗng nhiên biến thành cánh tay vàng. Spiritual eye. See text. Bow. That's it. I didn't get it. One bow. Open the eyes. Isn't that easy?
That's called pastors. Big transfer. What about people who keep bowing loud and Mẹ làm sao? Oh, poor Danny. You have to bow a lot of bows until you get the chance to bow one bow and then stand up and open your eyes. You know that? I was getting the text. On the surface, it just appears one bow. Actually, it's lots of bows before. But then what do they care? They only want me to give them a cheap shot, cheapskates. So I give them some cheap remedies. Chặt họ, tại vì ông nhỏ nhỏ nó cái tưởng tôi phải lại chứ những người mà lại lấy để ngày đêm Phật với Bồ Tát hay sao? Rồi người ta làm tôi mới đưa tôi nói rằng thì ra không phải đâu, tại vì cái người mà tới lại tiến hóa một lại mà mở thiên nhãn, okay, one bow open her heavenly eye, một lại thôi mở cái thiên nhãn, có nghĩa là trước đó sư cô đó đã từng lại Phật Bồ Tát là triệu đã đời kiếp rồi, cuối cùng đưa tới một lại thôi mở tiến hóa dữ vậy. So with her blessing or her private cultivation, one bow, there will help her open her eye. Yeah, fascinating. So I give you beautiful shortcut. Tu dữ vậy. Xong cái gặp đi má gặp nó gỡ cho mình được cái chuyện này. Mê tu. That's why she became a nun, right? But this is so cool. She has her heavenly eye is well known, right, Randy? Cái bà thiên nhãn bà dữ, bà thấy rồng cái hưởng lá, she sees all kinds of things. Randy, did you see her? I know who she was. She was a newscast celebrity. She spoke Mandarin, Cantonese, and Queen's English. She was pretty famous, yeah. Flavia said she returned home life and the Venerable Shenhua was heartbroken. Who said that? Flavia, of course. Yes, of course. Hong Kong woman knows. But I thought she went to Hong Kong and then she started taking on her own disciples. And then she started telling her disciples that she was Master Chunhua's teacher. Yeah. She started to. Yeah. See, when you get those open eyes too fast, you get a lot of obstruction too. Tội đấy, chứ cô kể chuyện, chứ cô Get a lot of what too? Obstruction. This is a sad story. We asked me, tội lắm, don't be, you see, I bring it up because to give you a point. Her life story is really sad mà. Cái cô show trong tội lắm. Tại vì sư cô là tham thần thông. Tội vậy sao? Tham thần thông vậy sao? She's so greedy for spiritual powers. And so she opened her eyes, she saw something cool, and that's what she stuck with. So that's why she followed from the Shenhua to further develop her spiritual skills. Okay? That's her tragedy, the tragedy in her life. Cái cô tội là được mở một cái bị kẹt cái thần thông. Tại vì theo tu để bước mở thần thông thêm người hơn. Tại hay quá. Okay? And what happened is that she got more and more stuck with spiritual powers. The more she had, the stronger her heavenly eye becomes, the more she wants more spiritual powers. She got stuck on it. Okay? She got real stuck with them. Okay? To the point where she deserted her own master to go after Sai Baba. Baba Sai Baba has the master. You know about Sai Baba? A little bit, yeah. Thì tham thần thông nó đồ bỏ tiến hóa đi theo thần Sai Baba. Tôi nói thẳng được, chết. Sai Baba has a lot of spiritual powers. I tell you about Sai Baba's story another day. Okay. That guy is something else. Okay. I wait for Hong Kong woman to show up and I tell you that Sai Baba's story. Flavia said that nun is she now works as a spiritual life coach in the U.S. Yeah. Now afterwards she returned to lay life, and then now she's making money. I don't know whatever she's doing. I look at her, I feel so sad.
Tại sao bây giờ bà hồi tục bây giờ bà không biết bà làm gì, tạp nhạp để mà sinh sống, tội vậy sao? Tôi thấy phải sao? You know what her level is? The last time I saw? 3. Hả? 3. Biết trình độ sư cô các bạn bây giờ là gì nhé? Trong người nói tam thì someone says 30 ana. Who else? I think I told you already, didn't I already? I think so, but I forgot. It's very important. Nói rồi tụi nó nhớ. That's good. Hả? She among the Venerable Sri disciples, she's known to have a very strong heavenly eye. Okay, proven, certified by Master Sri. He said, yes, what you see is right. It's that good. Cái thiên nhãn bà cái mùi dữ lắm. Ngài Tuyên Hóa, ngài nói là cái đúng, thấy đúng, mắt là đúng. It's not her imagination. Okay. So, and then she used to hang around by Master Srinivas. She like wherever he went, she would come along with him to translate. Okay. Trước ngài Tuyên Hóa đi đâu ngài cô đi theo thì cô phiên dịch cho ngài. Okay. So she received personal instruction from Venerable Srinivas for a long time. Okay, thành được theo thân trình ngài Tuyên Hóa là được ngài kỹ lắm á. Dễ sợ không? Biết rồi bao nhiêu? You would you like to know? Fifth samadhi. Ngũ định. Tu một ngũ định. Đi theo một cái đại tổ sư mà tu được cái ngũ định. To follow a grand master, a great master, Shenhua, and only make it the fifth samadhi. After all the teaching, how limited can you be? Full time, folks. They do it full time. Okay? And how to ngày đêm nữa. You think that easy? Tưởng dễ, tu dễ. Fifth samadhi. That's it. Okay, so the heavenly eye. Right? And so we talk about heavenly five eyes: the heavenly eye, flesh eye, dharma eye, wisdom eye, and Buddha eye. Thiên nhãn, nhục nhãn, pháp nhãn, huệ nhãn, với là Phật nhãn. Ba cái ngũ nhãn khác nhau. We are still on slide number 159. Okay, they serve different purposes. Mỗi cái nhãn có cái dụng nó khác nhau. The heavenly eye, according to the verses, penetrates what is without obstruction. Nhục nhãn, ngài ý thọ. You can see the yin world. You can see down there in the hells, and see up in the heavens. Thấy cái quái âm, thấy ở dưới địa ngục, thấy ở trên cõi trời, cũng thấy được. Okay? The flesh eye, another eye, yes. Heaven eyes and No, thiên nhãn. Okay. Typo. I have a typo again. Okay, I have a typo. Excuse me. Let me fix it. Okay, thank you. I need I made some changes to the slide. 159 has a typo, folks. That's basically the heavenly eye penetrates what is without obstruction. Thiên nhãn là gì đó? Flesh. It's the next kind of eye is a flesh eye. Nhục nhãn không chi ngại. Yeah. Yeah, Chinese is wrong too, but that's okay. Who cares about Chinese? who cares about Bits.
Okay. Thank you. Okay, so All right, that's better. Make it bigger, Master. thank you. So we made a correction. The flash eyes. The second kind of eye you can see, you can have is your flash eye. Okay, the flash eye is seeing things that are obstructive. Okay, material things, basically. Cái định hạn, cái thấy, cái có chữ vật thường, okay, vật thông thường. The third kind of eye that's kind of very interesting is the Dharma eye. Can contemplate is designed to help you contemplate the mundane truth. Cái pháp nhãn là để quán tục. Okay? What does it mean? You can understand the world happenings. Để hiểu được những cái chuyện xảy ra trong cái thế gian này. Chuyện tốt mà. Okay? Can you explain more what kind of understanding? They see things, the worldly events, they understand. Thấy những cái chuyện xảy ra, thế gian là chuyện xảy ra, những tin tức nghe được cái lý thuyết gì đó, cái ý nghĩa của những cái chuyện nó xảy ra. Okay? They are not confused by all those appearances. Okay? They understand the principles behind it. So these eyes, are you increasing income power or is that No, same way? it's different uses. Different. Cái mỗi cái nhãn nó khác nhau. That's the Each heavenly eye has a different purpose. Okay, it's a manifestation of your own wisdom. Okay. Okay, đây là một cái hiện tượng của cái huệ của mình. Okay, the wisdom eye, cái huệ nhãn, knows true emptiness, hiểu được cái không. Meaning that if you open your wisdom eye, có nghĩa là khi mình mở được cái huệ nhãn, okay, you are not full. You can see that everything is empty. You can see the emptiness of everything you contemplate. You can contemplate until you reach the level of them all becoming empty. Okay, cái huệ nhãn là giúp mình khi mình dùng cái huệ nhãn quán, mình thấy bất cứ gì hết, quán từ quán lâu này từ mình thấy tất cả đều không. That's wisdom, folks. It's not stupidity, it's not hallucination, it's not drowsiness, it is wisdom. You can look at things, concrete things, and see them as empty. That is wisdom. Là khi mình thấy được mọi vật, mình thấy được họ, mình tất cả mọi vật, vạn vật đều là không. Cái đó là cái vậy. Okay? Question. Is this related to when you go from form realm to the formless realm thing? Not directly, because they each have their own levels of spiritual eyes. This is just So another. wide ranges, okay, of abilities. Yeah. Can the heavenly eye replace fleshly eye? Let's say if someone's blind, can you still get around me? The flesh eye is not the same as your regular eyes. It's a different, it's a spiritual eye. I don't understand. Huh? Flesh eye is not the eye. It's not the eye. It's up there. In the bird. I won't tell you where it is, but when you open it, you see. That's a good question, by the way. It's a very common mistake. People think flesh eyes is these eyes. Oh, that's what it says, so I thought that's what it meant. Is it another eye that's a flesh eye? It's spiritual. Yeah, tôi đưa cái nhục nhã là ngay mắt này, người nhãn nhá. Trên đầu á, I can give you a hint. It's up here in your head. Okay. Okay, when you open it, you see. Trên đầu thì nó mở ra sẽ biết nó rồi. It's there.
Okay, except for one, maybe two. Except with you, the two who are not at the samadhi level yet, able to open it. You have the more samadhi. As soon as you have samadhi power, then that's when you begin to access these abilities. Okay. Có định lực thì sẽ thấu được những cái thần thông. Alright, so far so good. The flesh eye actually, the flesh eyes is, I'll give you an example of flesh eye. Cho ví dụ về cái nhục nhã. Let's say you sit here and then you say, today there's a sale at Fry's Electronics. They have some audio mixers that's being on sale there right now. And one model I'm looking for, what was there? Secret. Speaker, you want speakers? Okay, so there's some speakers on sale at Fry's. I wonder if there. See it. And Fry's is on Highway 60. Anyone doesn't know what Fry's is? It's on Highway 60, which is a good 6 miles away from here. You can see. That's flashing. Okay. You can see things with obstructions. Material. Ví dụ mình ngồi đây mình vọng tưởng là cái tiền kia nó bán nó có xịt cấp về 6 dòng nó bán sale mấy cái máy điện thoại ngồi dưới cái đó nó gọi cái điện thoại mình muốn rồi đó có nhìn được thấy cách này sao đó là cái nhục nhã. Mình thấy những cái vật có chữ nhã, có nghĩa là những cái vật. Còn cái thiên nhãn mình thấy những cái gì không có hình vật, không có hình tướng, khỏi âm, gọi là gì. So in contrast, the heavenly eye is a different wavelength. Okay. Okay. The flesh eye is a different range of wavelengths. Okay. So far so good. Finally, the fifth eye is Buddha eye. Phật nhãn. The Buddha eye is the model. Buddha eye là nhất rồi đó. Because it blazes like 1,000 suns. What does it mean? Sáng như là 1.000 cái mặt trời. What does it mean? It means that 1,000 suns is that it alludes to the intensity of brightness. When you have something that bright, that shines on anything, okay, you can see anything, anywhere, anytime. That's what it means. Cái Phật nhãn, thiên nhãn, thiên nhật là sao? Thiên nhật này nó ví dụ cho mình thấy là một ngàn cái mặt trời nó sáng dễ sợ, chói dễ sợ, chiếu trời nào sáng rồi. Muốn thấy gì thấy, muốn biết gì là muốn biết gì là biết. That's the kind of Buddha eye. That's the kind of use of power. Yes. I remember somewhere reading Master Chomar saying that the difference between externalist spiritual penetration is externalists can see things and send out the astral body, but the Buddha can actually reach over to New York and pull out a bottle of cologne and bring it back. Actually, can remove it physically. Yeah. That's no, Buddha is not. Yeah, but I mean that's the difference between Buddha's spiritual penetration compared to externalists. Sure. Ours is much higher. It's just that we just don't reveal it. There's no reason for us to reveal it. Okay. Nói là hai như này tôi nói là cái khác giữa mình với ngoại đạo, chỗ là mình hiểu chỗ nó nhiều. Mình muốn phải mình thấy không, mình muốn đến chỗ đó, mình bói ra mình lấy ra về, mình cắt cũng được. So you guys basically steal, right? You just reach over and steal something, bring it back. No one knows. See? But you wouldn't read it. But they don't call it steal. Too rich. We don't want to make these guys any poorer than they already are. Yes. Flavia wants to know what Randy says. What Randy said? Doesn't matter. What does Randy Serves say? her right. Yeah. You have to
be a Buddha to see with the Buddha eye? Repeat it, Jen. Yeah? Yeah. Do you have to be a Buddha to reach the level of Buddhahood to have a Buddha eye? Phải cần thành Phật. The question is, you have to be a Buddha before you have the Buddha eye. No, you don't. I say yes. Just the full range. The Buddha eye is a kind of eye that you can query and question anything. But it also has limited duration to depend on your level. I see. Phải thành Phật mới được Phật nhãn không có. Mình mở Phật nhãn được chứ đều Phật nhãn mình phải trình độ thấp thì Phật nhãn đủ hiểu ít hơn. Nó eo hẹp hơn. Phật thì Phật nhãn những cái gì mà cản mình. Đại Bồ Tát thì thấp hơn tí. Bồ Tát thấp hơn cái gì. So it's gradations of abilities. So you remember the concept here, you have it like you have at the same capacity as the Buddha already. Những cái ngũ nhãn mình có giống như Phật không khác như Phật. Cái khổ của mình, the only difficulty is that our access to it is not as good as the Buddha's access. That's the difference. Nhưng để cái khổ là mình không sử dụng họ được hay bằng Phật hay bằng những Bồ Tát. Okay, yes. So you're gonna get me or you're gonna remember me. But so the question is there a process on how to make the access really more than that? How can we learn specifically? He wants it. I get a talk to it. Yeah, he wants it, Master. Tell him yes or no. The question is okay. Let's not beat around the bush. How do I open my five spiritual eyes? Is that okay? Is there a fair way to paraphrase the question? Just one is fine. We just want to know what the 6 winning lotto numbers are super lotto. You figure out that. They want the highest, not the first. They want Just the one is highest. fine. Ông hỏi rồi tôi nó hơi tuyệt ra có phải là phương pháp mở cái ngũ nhãn hay sao? Nó không cần ngũ nhãn, một nhãn đủ rồi. Well, we can negotiate. Thương lượng được. Everything is. You have to have somebody first, right? And you have to have somebody first, and then something else. Cái đầu tiên là phải có định lực, phải mở được. As the first requirement, you need to have somebody come. Okay. Yes. Again, misuse the women and clothes. Yeah, because of it. You go blind. Is that flesh eye, is that also in relation to like when you lose something and yet you know exactly where it is and you can go get it? You actually see it. Oh, that is it? You actually see it. Oh yeah. You want it too. I've done that. I've done that. Yeah. It's not surprising. But then you lost it already. It's just constant. At all your levels, you have it already. All of you. Never You have all access to all five, all except for the two low kung fu level. I don't care about those people anymore. Like the baby face one. Yes. You have it already. You have access already. It's just not good of an access. You lose, you keep accessing, you lose it, you keep accessing, you lose it. So Unstable. Very unstable. So there is a methodology to develop so that we can access any reliably. Yeah. Repeatable process. Yes. Repeatable process. Okay. Until you screw up, and then you lose it. Flavia asks, how do we access it? Tell Flavia. What does Flavia want? Well, Flavia, that's the paying session. This is a free session. We need to have one day that's just secret school. Quỷ nữa sợ, quỷ quá sợ. You guys are too much. Bài hát cũng khác này, giật nhạc thấy được. Có, tụi bay có rồi, tụi bay có mất khói mất ráng chịu.
What did Flavia say, Rand? Cái từ nó đòi là có một cái About đứa nào cũng đòi cái phương pháp để mà luyện cái răng ngũ nhã hoặc là một nhã mà chắc chắn xài được, có thể xài không xài tới sang ngày sẽ đến được. Người nói cái đó là phải trả tiền. Cái nó không xem sao bây giờ mình có một cái lớp đặc biệt để mà dạy những cái thần thông được không? Let's negotiate. Okay. I want a big temple. What about the car? Get that Give later. up on the car? That's for my disciples. There's a price for everything, folks. Some are free, some are not. Can we just have the free ones then? You got it already. Even Come on, if you for 5 minutes, it's fine. Yeah, question. Yeah? I can understand if you use your spiritual powers for bad things and you would get attached to them and you would fall sick and that would close the eye. But it's necessarily if you use your eye for good, but would it be a bad thing like you're a doctor and you use it to see organs, but that's medicine, like would that close it? No, I don't see. Well, Đừng hỏi vậy chứ nếu mình làm dùng có thần thông tiền nhãn mấy cái nhãn này của nhãn là chuyện ác thì mất là đáng tiếc là đúng rồi, chứ còn mình làm chuyện tốt thì có mất không? Cũng mất luôn rồi. Tốt ác cũng mất hết. It's unstable. What can I tell you? so it's really samadhi based. Yeah, samadhi. All of that samadhi. So, Anybody else? that's the key. The key is samadhi. Because as soon as you get excited about what you see, As soon as your mind moves, you lose. So is there a repeatable process to stay in the samadhi level? Increase your samadhi power. This is why we cultivate samadhi power and walk. I gave you the answer already. You guys don't realize I give everything for free. No, we want I'm still trying to get you to pay me. I'm still working on it. I have to find a way to get you to pay me all this secret information. Okay? Listen, there's no other way. Nói cái quan trọng là cái nói mình khôn quá đi không được. Cái moi tiền moi hoài được tính cách nào moi thì nó được. Nói dịch như vậy, để nói là tốt là ác là mất thành công đúng, mất cụ nhà đúng, là tốt là mất cụ nhà mất chứ. Nói như vậy có nghĩa là sao? Vậy có nghĩa là tại vì định lực chưa đủ, định lực đủ thì mở ra một cái thấy cái thích quá tâm nó động nó nhảy một cái định lực nó mất thì nó mất rồi. Okay. Định lực mình tu định lực cần định lực mình mới tu định lực càng ngày nó càng mạnh thì nó càng dữ hơn đâu. Mấy ngài Bồ Tát nó cao lắm, sâu động hơn. So the Bodhisattva samadhi power is so high, so strong. The mind will not move. Okay? That's one. The other side is blessing. The gods in the desire realm heavens, they have all the 5 eyes because of the blessing. Because with those 5 eyes, they enjoy more of the heavenly blessings. Phần khác là những người trời trong cái cõi dục giới, họ tự động sinh ra, họ đâu tu gì đâu, họ vẫn có thiên nhãn, có ngũ nhãn, tại cái đó là cái phước máu, nhờ cái ngũ nhãn họ hưởng phước tiên còn nhiều, cái phước tiên họ, cái phần phước tiên họ cái ngũ nhãn. So the 5 eyes, 5 spiritual eyes are part of their heavenly blessings. So you don't have to work for it. Just be born up there. That's all. That's another way, text my easy way. Be born up there. No cultivation. Just write me a check for whatever all you have, and your chance of being born up there is much easier. You are new to Buddhism, right? Yes. Yeah, so just trust me.
Don't listen to them, okay? Don't listen. Yeah. I say when your mind doesn't move, it's that only becomes right. Yeah. Good question. What was the question? Could you repeat for the online people? For how many people are online? 3. 3 people? The question is, when your mind doesn't move, does it mean that that's when you're enlightened? The answer is no. I said, good question. Okay, any other questions? If we get the demons off of the Demon King off the Wall Street, off of the whatever, maybe you can get your temple. I'm not holding my breath. Yeah. Go back to that when your mind doesn't move. You can be at level 1 and you can and stay in there. That's why you are not enlightened, but you are able to stay at your level long enough. Is there a methodology to stay at one level and stay there for or in future, or you just have to do it? You can't help it. We have so many instructions. They come at you so many ways that part of your existence is to come in, go in and out. We can't help it. That's our nature. The nature of our suffering is that we have good times and then we have bad times. If we are able to stay there all the time, that means you enjoy bliss all the time. That's not the way we are wired. We are wired so that we have windows, we have doors, okay, so that can enter our system. And there's nothing we can do about it. But you can train yourself to stay a little bit longer. Yes. You have a limited amount of control. But the longer you live, the longer you cultivate, the stronger, the more control. It's hard work. You have to work for it. You have to earn it. Yeah. In the Chan school, they always say, you walk out is to leave it for even a moment in time turns into a big mistake. Is that what they're referring to? Is always trying to maintain that state of concentration and focus? Yeah. Can you repeat that question? I'm going to paraphrase his question, his comment. That's why in the Chan school, vì vậy trong cái kỳ môn, there's a saying, có một câu nói, có một tục ngữ. I would rather agitate the waters of 1,000 great rivers. Chẳng thà tôi khuấy nước của 1.000 con sông đại sông, con sông lớn. Rather than make the mind of a Chan cultivator move. Còn hơn là làm một cái người tu trì động tâm. You know how difficult it is to agitate all the waters of 1,000 rivers, great rivers. Đây, nghĩ qua, tưởng tượng. Khuấy nước của 1.000 cái sông lớn của thế gian cũng khó chừng nào. Khuấy hết. Nếu có sức làm như vậy, mà không dám động tâm của người tu thì. Okay? And that's what Samadhi power is about. So, so you can stay in samadhi, but it's more difficult if you try to control to stay at one level. So it's for you more difficult. Let's say level 1, 2, or 3. Maybe when you are in samadhi, it jump all over the place. Is that true? No, not necessarily.
There's a lot of external factors and internal factors. You never know. So let's say supposedly I'm level 3 for example. Yeah. So during a session if I go into somebody, I might be level 1, 2, 3, jumping up and down all over the place. The most I can go up is level 3. Right. But the level will change because I cannot control it. No, you cross 1, 2 very fast and you go to 3. And then stay there. Yeah. Okay. Or stay the time and it doesn't go back and forth. Or if you have some fear, you decide to stay selectively enter. But that's very skilled. With I don't know the where. natural thing is just go get to the peak. Right. Okay. Any other questions? Time is up, you know that. And we're in 1:59 and time is up. Any final questions before we wrap it up wait, let me give you one more slide to wrap up the heavenly eyes of the eyes. Okay, one more slide and then we wrap it up for the weekend. Slide number 160, Phật nhãn. Because the text refers to Buddha eye. The Buddha says, even with my Buddha eye, it takes me a long time to figure it out, to count. Tại vì trong này Phật nói là với Phật nhãn tôi còn khó khăn mới đến được. Okay. The great Shastra, Đại Lượng, nothing that Buddha eye does not know, does not hear, does not see. Phật nhãn vô sự, không có cái gì mà Phật nhãn không biết, không có nghe và không có thấy. Okay, and the point here is in this message here. The message here is that the numbers of living beings that are crossed over by Earth Store Bodhisattva is numberless. Okay. And he's still at it. He hasn't stopped. And that's why the number not only right now is already uncountable, but the interesting thing is that even though at this stage we still are going at it. That's why it's uncountable, inconceivable at the same level. Okay? This is I find this little detail is fascinating about the depth of my concepts. You see, folks, you gloss over this and say, oh yeah, inconceivable. No, it's very, very beautiful right here in this text. Cái này hay giờ tại vì nói là chứng minh phần này dùng Phật nhãn cũng đến khó khăn mới đến được. Có nghĩa là những cái chúng sanh mà ngài Địa Tạng Bồ Tát mà đã cứu độ là đến không xuể. Và cái hay nữa là cái chỗ là cái này cái đại thừa, cái ý nghĩa đại thừa nó sâu xa như vậy. Tại vì không phải là thường người ta giảng cái thần kinh này, ta đọc thần kinh là ai nghĩ là đọc cái xong đến được không có nghĩa vậy. Thực ra đến được có nghĩa là phần nhất là không thể nào tưởng tượng được, bất khả tư nghị. Nhưng điều cái phần bất khả tư nghị hơn nữa là mặc dù đã như vậy rồi, ngài Địa Tạng Bồ Tát vẫn tiếp tục cứu độ tiếp. Cái số mà ngài đã tiếp tục cứu độ nó còn bất khả tư nghị hơn nữa. Nó bất khả tư nghị hai cái tầng lớp khác nhau. That's what's fascinating about Mahayana. That is that it's already inconceivable, and yet he hasn't stopped being inconceivable yet. Okay, it's inconceivable square. Isn't that fascinating? It's limitless, truly limitless. Vô tận, thiệt sự là vô tận. Mình thấy được. Mình ngược lại, from way back into here, can't see it. See? From here up on, can't see it either. Infinity to infinity. Kinh hay vậy sao? Từ xưa tới đây, mình thấy được đến được. Bất khả tư nghị. Nhưng từ đây tới tương lai, vậy cũng được. Phật giữ với sao? See how subtle it is.
Buddha is so cool. Man, look how great, how much I know. Yeah, you know, he said, what I saw from back here to here, I see. From here to here, I also see it. Isn't it scary, that kind of wisdom? Cái về của Phật dễ sợ. Mình từ xưa tới đây mình đếm nổi rồi, tao biết. Từ đây đến tương lai tao không biết nữa. Cái pháp nó dễ sợ như vậy. That's the depth of Mahayana, folks. Beautiful. Yeah. So his vows have great vows and inexhaustible. That's the meaning of this part of the sutra. Okay? You guys go for spiritual power. I love this small section. How low-key, how understated it is. And yet it is so profound. He doesn't say, look how great my Dharma is. You see? How great my wisdom is. You cultivate this Dharma, your wisdom will be the same as mine. It doesn't say that. By the way, you can't cut it. I know. You can't cut it. I know too. Học hay vậy sao? Mình quay lại, mình không vâng, mình không Phật nói rất là nhẹ nhàng. Cái huệ kinh hoàng như vậy mà Phật nó biết quá ư nhưng mà nó biết phát ra như vậy. Quý vị tu, quý vị sẽ được như tôi. And there you are going after. Let's see. Bây giờ quý vị nhìn lại coi. You are what attracts you. You are attracted to money. Quý vị thích tiền. You are attracted to women. Thích bà. Attracted to men. I don't know. Attracted to healing sicknesses. Chữa bệnh. All those. Small things. So, đại pháp Mahayana in front of your eyes. Can't preach it. Told you. Yeah. See that? But then when you don't have enough blessings, what can you do? You hear about this big thing, you get scared, you run away. You say, oh, this is too much, I don't understand this. Let me give me something that I understand. Cái này mình đủ phước thấy nghe đại pháp là chạy mà tôi không hiểu. Cho tôi gì mà dễ để tôi hiểu được. Okay, any final questions? Ai tham mặt nhau? Câu hỏi cuối cùng. Real final questions now. Okay. No questions? Okay. Then we do a transfer. Mình hồi hướng công đức. May these merits and virtues adorn the Buddha's pure land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see all bring forth the Bodhi mountain. And when this retribution body is done, he no more the land.